án nguyên mẫu. Ngày 12 tháng 8 năm 2013, tôi thực sự không biết phải gọi thứ này là gì. Ý tôi là nó có vẻ được xây dựng giống như một hồ sơ dị thường nhưng nó không được đánh số. Dù sao thì các bạn vẫn thích những thứ dị thường như vậy, nên có thể xem đây là một hồ sơ, còn dang dở cũng được. Những ghi chú sau đây được lấy từ điện thoại di động của đối tượng trong một tin nhắn văn bản chưa gửi. Tôi đang trốn dưới chăn ngay lúc này giống như tôi vẫn làm khi còn nhỏ. Đang là nửa đêm và tôi hy vọng rằng tôi có thể đợi được cho đến khi bất cứ thứ gì đang ở trong phòng tắm của mình rời đi. Tất cả những điều này thật ngớ ngẩn với tôi. Tôi là người của lý trí chứ không phải là kiểu người dễ sợ hãi hay mê tín. Hãy cùng xem lại những gì tôi biết để xem liệu tôi có thể tìm ra lời giải thích không. Hiện tại căn hộ của tôi tối om nên tôi chỉ có thể nhìn được trong điều kiện thiếu sáng. Tôi ngồi dậy trên giường, cửa phòng tắm ở bức tường bên trái, tôi vẫn mở như thường lệ. Từ chỗ tôi ngồi, tôi không thể nhìn thẳng vào phòng tắm. Chỉ sau khi tôi trượt xuống giường và đi đến trước cửa phòng tắm, tôi mới nhìn thấy đôi mắt đó. Điều duy nhất hiện lên trong đầu tôi lúc này là hai chấm tròn giận dữ. Tôi đã từng nhìn thấy mắt mèo hoặc mắt hươu trong bóng tối trước đây, nhưng cặp mắt này thì khác. Sau đó, tôi chui lại vào chăn và chủ động lấy điện thoại từ chiếc bàn bên cạnh. Và đó lúc này đây, khi tôi đang trốn trong chăn, sợ hãi pha lẫn tò mò. Chỉ mới khoảng 1 tiếng trước thôi, mọi thứ vẫn còn rất bình thường. Vậy mà giờ đây, rất có thể đang có một sinh vật nào đó đang cư ngụ trong phòng tắm của tôi. Tôi nằm đây thêm khoảng 20 phút nữa, quyết định xem mình vừa xem quá nhiều phim kinh dị hay thực sự có thứ gì đó rùng rợn trong phòng tắm. Có lẽ đôi mắt đó chỉ là tia sáng lóe lên từ tấm rèm hay thứ gì đó tương tự. Vì vậy, tôi đứng dậy và từ từ trườn xuống giường để nhìn vào phòng tắm một lần nữa. Đôi mắt vẫn ở đó. Tôi vẫn cảm thấy buồn nôn khi nhìn chằm chằm vào chúng, nhưng tôi vẫn chưa thể trốn được. Tôi cần chắc chắn rằng đó không chỉ đơn giản là một chút ánh sáng phản chiếu lại từ một thứ kim loại nào đó. Như thể để chứng minh với tôi rằng nó là thật, đôi mắt di chuyển một chút sang bên trái để nó nhìn thẳng mặt tôi và hướng lên trên cùng của phòng tắm. Chúng vẫn hướng về phía tôi và tôi có thể thấy bằng chứng cụ thể về cả sự sống và trí thông minh trong những chấm ghim đó. Tôi quyết định quay lại chăn vì tôi sợ rằng việc chạy sẽ khiến cho thứ đó đuổi theo mình và việc nó chạy nhanh hơn tôi là có thể xảy ra. Với lại, tôi cũng muốn suy nghĩ kỹ càng về tình huống này trước khi hành động. Đã 5 phút trôi qua kể từ lần cuối tôi nhắn tin vào chiếc điện thoại này. Tôi đã nghĩ đến những thứ kinh dị nhất mà tôi có thể nghĩ ra và tôi tin rằng mình có một lý thuyết mà thật không may tôi sẽ phải thử nghiệm. Tôi sẽ nhắc đến những người thân yêu ngay bây giờ, nhưng tôi chưa bao giờ thực sự có ai để yêu nên thôi đành chịu. Tôi đã bỏ chăn ra và giờ đang đối mặt với cửa phòng tắm. Tôi được chào đón bằng một bóng đen và đã sẵn sàng thừa nhận rằng nó đang ở trong đầu tôi khi đôi mắt mở ra. Vị trí của chúng vẫn vậy, xếp hàng với tôi ở phía trên cùng của phòng tắm, nhìn xuống tôi. Tôi giơ một tay lên cao nhất có thể và mắt trái biến mất. Tôi đã di chuyển bàn tay qua và làm cho mắt phải biến mất. Lý thuyết của tôi là đúng. Tôi đang nhìn vào gương phòng tắm. Tin nhắn kết thúc. Ghi chú của Tattle. Tôi nghĩ cậu sẽ muốn xem một hồ sơ dị thường trông như thế nào khi chưa được hoàn thành. Tôi cũng muốn nói cậu rằng sự việc này xảy ra cách nhà cậu chưa đầy 10 dặm. Tổ chức sẽ ở khu vực đó trong vài ngày nên hãy cố gắng đừng chạy xuống phố để la hét về sự sụp đổ của họ hoặc bất cứ điều gì tương tự. Bây giờ hãy quay lại làm việc đi nhé. Mọi người đang đợi hồ sơ vụ án số 11 đấy. Tôi thức dậy ngày hôm nay với cái đống này trên máy tính xách tay của tôi. Cửa đã được khóa cẩn thận vào đêm hôm trước. Tôi cũng không nghe tiếng chó sủa nên tôi thậm chí không muốn biết làm sao nó lại ở đó. Về hồ sơ này, tôi cũng chẳng biết nói gì hơn, ngoại việc nó xảy ra khá gần so với chỗ tôi. Và có vẻ như Tattle cũng đang dần mất kiên nhẫn với tôi. Dù sao đi nữa, tôi đã có khoảng thời gian tuyệt vời nhất trong ngoặc kép khi cố gắng viết ra hồ sơ số 11. Đối với tất cả các hồ sơ dị thường trước đây, tôi đã viết chúng ra trong trình duyệt web của mình trên No Sleep.
Nhưng thật không may, đây là lần đầu tiên trình duyệt của tôi bị sập khi tôi đang làm, và tôi đã mất mọi thứ tôi đang viết ra. Tôi khá tức giận và đã bắt đầu lại trong một tài liệu Word. Nhưng tôi đã không lưu file mà thay vào đó để nó ở chế độ thu nhỏ vì Word hiếm khi bị sập. Và đoán xem, tôi đã bị mất điện trong một thời gian ngắn, lại mất hết dữ liệu của mình, ảo thiệt chứ. Bây giờ, tôi đang phải gõ lại lần thứ 3, lưu Word sau mỗi vài câu nên tôi xin lỗi vì sự chậm trễ này. Lỗi tôi. Được rồi, mọi người hãy giữ an toàn nha. Peace out. Tái bút có một wiki về những hồ sơ dị thường. Nếu bạn có thể giúp hoàn thiện nó thì sẽ rất tuyệt vì việc này khá khó thực hiện với chỉ 2 hoặc 3 người. Chúng ta có thể sử dụng hình ảnh minh họa về những gì bạn nghĩ rằng các thực thể trông như thế nào, hay bất kỳ sự thật nào mà Tattle đã đưa vào bình luận của mình dành cho mọi người. Bất kỳ ai thành thạo wiki để tạo ra một số thứ hào nhoáng đó. Chỉ cần giúp đỡ nói chung thôi cũng rất quý giá. Tôi muốn đây trở thành nơi đáng tin cậy để tra cứu thông tin, giúp mọi người không bị lạc lối hay bỏ sót thông tin quan trọng. Hồ sơ dị thường chữ Á. Một giai thoại khác. Hồ sơ vụ án. Chuyện này sẽ không bao giờ xảy ra. Ngày lập hồ sơ đâu đó vào năm 2013. Hôm ấy có thể là thứ 3. Địa điểm. Một nơi nào đó khác. Đối tượng. Tất cả những người không quan trọng. Thực thể. Tất cả mọi thứ. Chú Thớt đang ở trong khoảng thời gian tồi tệ nhưng cậu ấy có lẽ sắp vượt qua. Hãy để tôi chia sẻ một câu chuyện khác cho các bạn để giết thời gian. Có lẽ tôi sẽ kể cho bạn biết lý do tại sao cậu ấy lại im ắng trong thời gian này. Thật tốt khi cậu ấy có thể xoay sở được. Giờ kể chuyện thôi nhỉ. Trường cao đẳng. Một nơi có nhiều sự tò mò và đôi khi là những bài học kinh nghiệm, cả về mặt học thuật lẫn những mặt khác. Nhân vật chính trẻ tuổi của chúng ta bước vào môi trường này. Chàng trai này mặc dù có vẻ bề ngoài hoàn toàn bình thường, nhưng đó lại là một vỏ bọc cho sự bệnh hoạn. Tàn bạo bên trong con người của hắn ta. Hắn đã phát triển những thói quen kinh tởm và làm những việc ma quỷ chỉ để thỏa mãn bản thân, hoặc có lẽ là để củng cố cho bản chất của mình. Sẽ thực sự là một cuộc tranh luận lớn về lý do tại sao những kẻ biến thái lại làm những điều kinh khủng đó, và tôi thì không có thời gian để nói về việc ấy trong bài đăng này. Quay lại câu chuyện. Vậy nên, chàng trai trẻ này đã chơi trò chơi tàn bạo nhất, khủng khiếp nhất mà một con người có thể chơi. Giết người, tra tấn và thao túng là trò chơi của hắn ta vào ban đêm. Không ai thực sự an toàn vì trẻ em, đàn ông và phụ nữ đều có khả năng là con mồi của hắn với xác suất ngang nhau. Những tiếng hét với cao độ khác nhau vẫn chỉ là tiếng hét. Máu của trẻ em thì vẫn chỉ là máu đổ trên mặt đất. Trong tuần này, hắn đã trải qua một cơn cuồng sát nhắm vào những kẻ quá chén. Gồm một cô gái trong bữa tiệc đã ngất xỉu trên ghế dài, một gã trong quán bar bị đuổi ra ngoài vì quá say và đi loạng choạng quanh khu phố, một cô gái trong câu lạc bộ đang phê pha ma túy giấy. Hắn sẽ tiếp cận họ khi họ yếu nhất, và sau khi đã thỏa mãn, hắn sẽ vứt bỏ họ theo bất kỳ cách nào mà bộ não hắn có thể nghĩ ra. Đôi khi chỉ cần một nhát cắt đơn giản vào cổ họng rồi vứt xác đi là đủ. Đôi khi hắn trở nên sáng tạo. Bẻ gãy xương chân để chúng có thể uốn cong về phía sau và khâu vào phần lưng trên, giúp hắn có thêm nhiều giờ nữa cho những gì mà việc giết chóc và đau đớn mang lại. Hắn ta đã tham dự một bữa tiệc khác với hy vọng tìm thấy nạn nhân tiếp theo của mình. Một bữa tiệc của hội sinh viên nào đó, những kẻ côn đồ và những người say xỉn đặc biệt nhiều. Hắn ta lén lút quanh quẩn một chút, lảng vảng xung quanh và tỏ ra khá vui vẻ, trong khi thực chất hắn ta đang tìm kiếm ai đó phù hợp để thực hiện âm mưu đen tối của mình. Đối tượng phù hợp cuối cùng cũng lộ diện. Đó là một cô gái loạng choạng bước xuống cầu thang và bắt đầu khịt mũi giữa những tiếng cười, trong khi hai người đàn ông bế xốc cô ta lên và đổ đầy cốc của cô bằng thứ chất lỏng đầy tội lỗi màu hổ phách đó. Cô ta là một con mồi hoàn hảo. Tuy nhiên, hắn ta đủ thông minh để biết rằng hắn phải chơi trò chơi của mình một cách cẩn thận và tỉ mỉ. Nếu có quá nhiều người nhìn thấy hắn ta tiếp cận gần cô ấy, thì hắn có thể trở thành nghi phạm số 1 khi xác chết xinh đẹp của cô được tìm thấy. Vì vậy, hắn đã chọn giữ khoảng cách và theo dõi cô ấy trong một khoảng thời gian, đợi đến khi thời điểm chín mùi. Sau thêm vài ly rượu, cô ấy đã trở nên tệ hơn nữa và mất dần khả năng kiểm soát.
Lúc này hắn đã hành động. Hắn chủ động chỉ ra với vài người rằng cô ấy đã sẵn sàng về nhà. Một kẻ ngây thơ bị lừa đã coi đây là cơ hội may mắn và nhanh chóng xung phong đưa cô về. Tất nhiên, nhân vật chính của chúng ta đã đoán trước rằng một kẻ như vậy sẽ là người dẫn cô ra khỏi ánh mắt tò mò của những người khác. Hắn ta đi theo họ vào sâu hơn trong thành phố và kiên nhẫn chờ đợi thời điểm thích hợp. Khi thời cơ đến, hắn ta ra đòn rất nhanh. Hắn tung một cú đánh mạnh vào sau hộp sọ của người đàn ông, khiến anh ta đập đầu vào bức tường gần đó. Còn cô gái trong cơn say mơ màng vô tận chỉ có thể cười khúc khích không kiểm soát trước cảnh tượng cô vừa nhìn thấy. Sau đó, gã biến thái làm điều mà hắn ta đã làm rất nhiều lần trong quá khứ. Hắn ta đưa cô gái đến dưới một cây cầu vượt trong thành phố và chuẩn bị móc câu, vũ khí được lựa chọn của đêm nay. Nhân vật chính thiếu đạo đức của chúng ta sắp sửa biến cô gái này thành một kiệt tác kinh hoàng thì bất thình lình, một nhân vật bí ẩn xuất hiện từ phía sau và vật hắn ngã xuống đất. Chiếc móc câu bị văng khỏi tay hắn ta và hắn thấy mình bị ghi mạnh xuống đất. Đầu óc quay cuồng với vô số lời bào chữa. Mỗi lời bào chữa lại tệ hơn lời trước. Tôi đã theo dõi cậu một thời gian rồi. Bíp bíp bíp. Tôi hy vọng sẽ liên lạc được với cậu trước khi có thêm nhiều người bị tổn thương. Nhưng đã 1 năm trôi qua và cậu đã chứng tỏ mình là người khó tìm, khó kiểm soát. Nhân vật chính của chúng ta giờ đã yếu đi. Hắn ta không cẩn thận và nhẹ nhàng như hắn đã nghĩ trước đó. Người đàn ông chưa được giới thiệu này biết tên hắn ta và tuyên bố rằng đã theo dõi hắn trong ít nhất 1 năm. Bất kỳ lời bào chữa nào bây giờ đều không cần thiết. Vậy là anh đã tìm thấy tôi. Anh biết tên tôi, những gì tôi đã làm và tất cả những thứ vớ vẩn đó, nên tôi không có lý do gì để bào chữa. Nếu anh định giết tôi hoặc bắt tôi thì hãy làm nhanh lên, nếu không thì tôi khá chắc chắn rằng tôi sẽ moi ruột anh ra và rồi lẩn trốn. Hắn hằn học cất lời. Nhưng cậu không thể lẩn trốn đâu. Bíp bíp bíp. Không phải với bản chất của cậu. Không phải của cậu, nhưng tôi nghĩ cậu biết tôi đang nói gì. Cậu thực sự sẽ phải giết chóc lần nữa. Sẽ sớm thôi. Người đàn ông điềm đạm nói. Ngực hắn thắt lại và tim hắn nhảy lên một nhịp. Trong đầu hắn là một mớ cảm xúc hỗn độn. Sự ngạc nhiên khi có người biết nhiều về mình đến thế, một tia hy vọng mơ hồ rằng có lẽ hắn có thể được sửa chữa. Và cơn thịnh nộ muốn biết liệu cây móc có thể móc xuyên qua 2 hốc mắt của người đàn ông kia không. Người đàn ông vẫn bình tĩnh như không. Anh ta nói, chúng ta đã từng là bạn, cậu và tôi, nhưng tôi đã phải rời đi vì có điều gì đó đen tối ẩn giấu trong ngôi nhà mà chúng ta vẫn thường sống chung. Cũng chính thứ đen tối đó là điều sai trái trong con người cậu, và những người trong tổ chức của tôi sẽ vui vẻ chữa trị cho cậu. Tất cả những gì cậu cần làm là đi cùng tôi, và sau khi mọi chuyện xong xuôi, tôi hy vọng cậu sẽ cân nhắc về lời đề nghị của họ. Đúng vào khoảnh khắc đó, 2 người bạn thân đã xa cách từ lâu, giờ đã đoàn tụ, và kẻ vô danh đã có mặt để chứng kiến từ xa. Nhân vật chính phản diện nói, được thôi, tôi chấp nhận, nhưng hãy chắc chắn rằng tôi được kiềm chế, nếu không thì cái móc này có thể sẽ xuyên qua đầu anh vào lúc nào đó tối nay. Và người đàn ông đáp lại, hiểu rồi. Vậy đấy, những độc giả tò mò ạ. Một câu chuyện tiếp nối những sự kiện trong hồ sơ chữ T về 2 người anh em mà các bạn biết rất ít. Bây giờ bạn có thể đang hỏi, còn Tattle thì sao? Còn chủ thớt thì sao? Còn tất cả những sự kiện huyền bí mà cậu đã từ chối giải thích với chúng tôi thì sao? Khi đến thời điểm thích hợp, các bạn sẽ được biết, những độc giả thân mến. Ồ vâng, và tin đồn hấp dẫn về chủ thớt mà tôi đã hứa thì sao? Những vấn đề về tình cảm là nguyên nhân khiến cậu ấy vắng mặt, nhưng cậu ấy gần như đã tự chữa lành được cho bản thân rồi. Tôi thề đấy, chỉ cần loại bỏ những người thân yêu khỏi cuộc đời bạn, bạn sẽ hạnh phúc hơn nhiều. Hãy đón chào sự trở lại sớm từ Tattle đáng mến nhé. Tái bút, chủ thớt đây. Tôi đang định đăng hồ sơ số 12, giải phẫu sinh vật số 89, nhưng có vẻ như Tattle đã xí trước tôi và giờ tôi phải chờ đủ 24 giờ. Tôi đang bị sốt và đang làm việc tại thời điểm tôi đăng những dòng này, nhưng tôi sẽ cố gắng hết sức để kiểm tra lại No Sleep trong ngày. Trailer hồ sơ dị thường số 11. 10 ngày đẫm máu,
Tôi muốn khép lại vụ án cho bạn bè và người thân của những nạn nhân xấu số này. Quá muộn rồi Michael. Quá muộn. Những cái chết bí ẩn, những người mất tích. Cậu không nhìn thấy à? Cái thứ đó đã xé anh ấy ra làm đôi. Tôi đã nhìn lên cửa sổ và có vẻ như có ai đó đang đứng ở đấy. Kinh hoàng, kỳ lạ, rùng rợn. Các cuộc đàm phán đang được diễn ra để... Chúa ơi, lơ lửng, thằng bé đang lơ lửng chết tiệt. Tất cả đều diễn ra chỉ trong một căn phòng duy nhất tại một nhà nghỉ, căn phòng số